Xin chào tất cả các anh chị yêu Lan. Video hôm nay với Lan Berry sẽ giới thiệu đến các anh chị một dòng lan mang tên Dendro Hoán Long. Những bông hoa màu đỏ ánh hồng bắt mắt, lưỡi hoa màu vàng sậm tạo nên điểm nhấn độc đáo. Cánh hoa quan xoắn độc đáo tô điểm vàng tinh tế. Vòi hoa dài xếp cả mấy chục bông hoa mềm mại quyến rũ. Vòi hoa cho từ đầu ngọn hoặc trên những đốt thân cây. Dendro Hoán Long cho hoa quanh năm, cây mập, cứng cáp, khá dễ trồng, dễ chăm sóc, phù hợp với khí hậu cả ba vùng miền nên được các anh chị yêu lan săn lùng rất nhiều ạ. Dendro Hoán Long, một dòng dendro mà được rất là nhiều anh chị săn lùng các anh chị ạ. Cánh hoa màu đỏ xoắn và có lưỡi màu vàng đậm các anh chị nhé. Hoa của mình thì hoa quanh năm, một chậu cứng cáp, khỏe mạnh, thân cây mập, nhiều thân, rễ nhiều như thế này, hàng đã trồng thuần nắng thuần mưa rồi. Giá rất là yêu thương các anh chị nhé, chỉ từ vài chục nghìn thôi. Các anh chị muốn sưu tầm dòng dendro Hoán Long cánh xoắn thì có thể là comment hoặc inbox cho nhà vườn của chúng em để được sở hữu một chậu dendro như này các anh chị nhé, với giá rất là yêu thương luôn ạ.